Hi guys and welcome back. Chào các em, thầy Tuấn BB đây. Hôm nay mình sẽ học phần 3, phần grammar của bài 8 nhé. Đầu tiên, mình sẽ học về cái câu gọi là participle clauses và to infinitive clauses, là mệnh đề phân từ và mệnh đề to verb. Mình sẽ làm bài này trước, sau đó thầy sẽ giải thích ngữ pháp sau nhé. Number 1, underline the correct word or phrase in each sentence. Gạch chân cái từ hoặc là cụm từ đúng trong mỗi câu. Thế nào? Have you visited the pagodas on Trần Phú Street in Hội An? Đấy có từ là to lie, lying, laying thì đúng nhất là lying. Đấy. Bạn đã bao giờ thăm cái ngôi chùa mà lying nằm ở đường Trần Phú ở Hội An chưa? Đấy. Thứ hai nào. Irresponsible tourists damaged the archaeological site and some of the relics. Date to be dated back to the last ruling dynasty. Câu này đúng là từ dating. Đấy, là những cái khách du lịch mà irresponsible, vô trách nhiệm thì đã làm damage, hỏng cái archaeological site, là những cái khu vực khảo cổ học. And some of the relics là một vài cái relics, cái di tích mà có date back to có nghĩa là có niên đại từ. Date back to the last ruling dynasty, có niên đại từ những cái từ triều đại cầm quyền trước. Thứ ba, the ancient houses to destroy by the fire are now under reconstruction. Câu này thì không chọn destroying mà lại chọn là destroyed. Đấy là những căn nhà cổ mà bị phá hủy bởi ngọn lửa thì là are now under reconstruction, đang được tái xây dựng lại. Vậy các em thấy là ở đây câu 1, câu 2 nó đang ở dạng gì nhỉ? Chủ động nên thầy dùng verb in. Còn câu 3, cái nhà này nó bị động, nó bị phá hủy nên thầy dùng verb ed, thấy chưa? Câu 4. Most tourists like buying clothes, lanterns and other handicrafts to making made by local craftsmen in Hội An. Đây cũng là made, đấy, bị động. Hầu hết du khách thích mua quần áo, lồng đèn và những cái handicrafts là đồ thủ công và được làm bởi local craftsmen là những cái thợ thủ công địa phương ở Hội An. Đấy, vậy là chủ động verb in, bị động. Rồi, tiếp theo 5, the only thing to see at the citadel of the whole dynasty is the stone wall. Câu này thì lại là cấu trúc the thì mình dùng là to verb các em nhé. The only thing to see at the citadel of là cái thứ duy nhất để nhìn tại cái kinh thành của nhà Hồ ấy thì là cái stone wall, là cái tường đá hết. Và cuối cùng là the complex of Huế monuments was the first site in Vietnam to be recognized. Ở đây là the first site đã vẫn là to be recognized các em nhé. Đấy. Cái kinh thành Huế ấy đúng không? Thì là cái khu đầu tiên ở Việt Nam được công nhận là World Heritage Site, di sản văn hóa, di sản thế giới bởi UNESCO. Đấy. Vậy ở đây chúng ta có 3 dạng câu. Thứ nhất là mình dùng verb in này, thứ hai là dùng verb phần thứ hai này, và thứ ba là dùng to verb. Ok. Bây giờ mình sẽ cùng nhau phân tích kỹ hơn về dạng của từng phần một các em nhé. Các em thân mến, phần về mệnh đề quan hệ. Ví dụ đây, the boy who is playing in the garden is my son. Thì cái câu chính là câu gì? The boy is my son, đúng không? Còn câu who is playing in the garden là mệnh đề quan hệ. Phần này thầy nói trong những bài trước rồi nhá. Thì các mệnh đề quan hệ chủ động, khi mà chủ ngữ không xác định hoặc đi với the này thì mình có thể lược bỏ cái đại từ quan hệ who, whom và which đi này, đúng chưa? Lược bỏ trợ động từ và chuyển nó về dạng verb in. Là the boy who is playing có thể rút gọn thành là the boy playing in the garden. Việc rút gọn về verb in này là bất kể ngôi thứ em nhé. Ở đây là verb playing hay là play the hay là will play gì nữa. Nếu như nó là câu chủ động thì mình luôn đưa về verb in nhé. Vậy là mình có the boy playing in the garden is my son. Đấy. Còn với những mệnh đề bị động, ví dụ the house which is being built now belongs to Mr. John, thì lúc này mình sẽ chuyển nó về dạng gì? Mình cũng sẽ bỏ đại từ quan hệ này, bỏ trợ động từ đi và để lại mỗi phân từ hai thôi. Vậy là
The house built, để lấy mỗi phần từ hai nhé, built now belongs to Mr. John. Đấy. Vậy là khác nhau là gì? Mệnh đề chủ động thì mình chỉ dùng verb in, còn mệnh đề bị động thì mình chỉ dùng phần từ hai nhé. Đơn giản không? Còn một loại nữa đó là mệnh đề có các từ như là only này, last này, hoặc là the first, the second, hoặc là so sánh nhất thì mình sẽ luôn luôn dùng to verb. Nhìn nhá. He is the last man. Anh ta là người cuối cùng này, hiểu chưa? Who left the ship, người rời con tàu. Vậy là who left the ship là mệnh đề quan hệ, đúng chưa? Thì cái who này mình sẽ bỏ đi và chuyển thành là he is the last man to leave the ship, dùng to verb nguyên thể, được chưa? Ở đây, John is the youngest person. John là người trẻ nhất. Who takes part in the race, người tham gia cái cuộc đua. Thì đây là so sánh nhất, đúng chưa? Đấy, so sánh nhất này thì bằng là John is the youngest person to take. Đấy, who bỏ đi thay bằng to verb to take part in the race. Đấy, vậy là luôn luôn lược bỏ mệnh đề quan hệ là như nào? Là mình vứt đi cái who, whom và which, tức là đại từ quan hệ, và mình bỏ luôn cả trợ động từ. Đấy. Đây dùng verb in, đây dùng phân từ hai, ở đây dùng to verb. Ok. Bây giờ mình sẽ cùng nhau làm bài này để mình nắm vững hơn cái phần kiến thức nhé. Now, rewrite the sentences replacing the relative clauses with participle or two infinitive clauses. Hãy viết lại những câu sau đây, vứt đi, bỏ đi cái mệnh đề quan hệ mà dùng cái mệnh đề phân từ hoặc là mệnh đề to verb nhé. Đầu tiên nào, mình đọc và hiểu nghĩa nhé. Some of the relics that were found at the archaeological site of the central sector of the imperial city of Thăng Long belong to the Lý Dynasty. Dễ dàng đúng không? Thì ở đây mình có cái câu chính ý. Câu chính là gì? Là some of the relics belong to the Lý Dynasty. Đây là câu chính này. Một vài di tích thì là thuộc về nhà Lý. Còn câu này, that were found, được tìm thấy ở cái khu khảo cổ tại Central Section, là khu vực trung tâm của kinh thành Thăng Long. Đấy, thì là câu mệnh đề quan hệ, đúng chưa? Vậy là mình xác định được đại từ quan hệ là gì? Là that. That thay cho who, whom và which, chúng ta phải bỏ that này. Were là to be, là một trợ động từ, vì mình bỏ were luôn này, đúng không? Đây là câu bị động nên mình giữ nguyên phân từ hai, vậy mình sẽ được là gì? Some of the relics, bỏ that, bỏ were đi, phần thay giữ nguyên là found at the archaeological site of the central section of the imperial city of Thăng Long belong to the Lý Dynasty. Ở đây phân ba màu. Thứ nhất là màu trắng là câu gốc, là câu chính này. Màu vàng này là câu mệnh đề quan hệ, và màu đỏ là cái kiểu mà chuyển đổi, rồi những that were bỏ đi, found giữ nguyên. Câu thứ hai, the Japanese bridge that was built in the early 1600s became a main tourist attraction in Hội An. Cái cầu Nhật Bản được xây dựng ở đầu những năm 1600 trở nên một cái điểm thu hút khách du lịch chính ở Hội An. Thì ở đây tương tự là that bỏ đi, đúng không? Was bỏ đi, mình được là gì? The Japanese bridge built in the early 1600s nhé. Vậy câu này dễ, hai câu này giống nhau, easy. Tiếp theo, tourists should avoid purchasing unusual relics that were illegally removed from protected heritage sites. Ở đây câu chính là gì nhỉ? Là tourists should avoid purchasing unusual relics, là khách du lịch thì nên tránh mua những cái di tích không bình thường, không thông thường. Đấy. Còn câu từ that trở đi là mệnh đề quan hệ, đúng không? Thì that were illegally removed, vậy là mình lại bỏ that were đi, thì được là gì? Tourists should avoid purchasing unusual relics illegally removed from protected heritage sites. Okay? 4. He was the last emperor who ruled both parts of the empire. Đây là cấu trúc từ nhỉ? The first, the last, nói chung là cấu trúc the, đúng không? Cộng với first, last, only, hoặc là nhất thì mình dùng to verb thôi. Thì là he was the last emperor who bỏ đi, rule biến thành là rule bình thường, là to rule both parts of the empires. Được. Số 5. We visited an ancient house that overlooks the Thu Bồn River in Hội An. Nó thăm một cái nhà cổ mà nhìn ra cái sông Thu Bồn ở Hội An. Thì mình sẽ bỏ that đi, và overlook này đang là ở dạng câu chủ động thì mình dùng
verb ing nhé, nghĩa là we visited an ancient house overlooking the Thu Bồn River in Hội An. Và cuối cùng, Tràng An Scenic Landscape Complex, khu phức hợp quang cảnh Tràng An. Đấy, khu phức hợp quang cảnh các kiểu Tràng An là the 8th World Heritage Site in Vietnam that has been recognized by UNESCO, là cái di sản thế giới thứ 8 ở Việt Nam được công nhận bởi UNESCO. Nếu như mọi người chưa đi Tràng An thì nên đi nhé, vì Tràng An rất đẹp, cực kỳ đẹp luôn. Mà hãy đi nhanh lên trước khi mà nó bị quá nhiều người đến, rồi là quá nhiều thứ phát triển làm cho nó bị mất đi cái vẻ đẹp tiềm ẩn của nó. Ok, đi ngay còn kịp. Tràng An Scenic Landscape Complex is, đây là is thì viết nhầm nhé, is nhé, is đấy. The 8th World Heritage Site in Vietnam that has been, đại từ bỏ, trợ động từ bỏ để lại mỗi gì nhỉ? Bị động đúng không? Recognized by UNESCO. Ok. Hôm nay mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo, phần 4 với chủ đề Reading and Speaking. Đầu tiên nhé, phần Reading, mình sẽ cùng nhau tìm hiểu về Hạ Long Bay, Vịnh Hạ Long. Bài 1 nhé. You're going to read a text about Hạ Long Bay. Take the reasons why people visit Hạ Long Bay and add other possible reasons if you can. Bây giờ chúng ta sẽ được nghe về đọc một đoạn văn về Hạ Long Bay và hãy tích những cái lý do mà tại sao người ta thăm Hạ Long Bay. Có thể thêm những cái possible reason, những cái lý do có thể xảy ra nếu như các em có thể. Một này, Hạ Long Bay has beautiful scenery. Cái này không phải đọc để thầy nghĩ là mình có thể tích được luôn đúng không? Đấy, không phải đọc tích luôn. Hai là the climate is perfect for tourist activities throughout the year. Khí hậu thì hoàn hảo cho khách du lịch. Tourist activity là các hoạt động du lịch trong vòng cả năm. Cái này thì không chắc lắm nhỉ, bởi vì là Hạ Long thì là ở miền Bắc, mà miền Bắc thì là có mùa đông mà đi biển thì chắc là không hợp lắm. The local people are hospitable and helpful. Người dân địa phương rất là hiếu khách và hữu ích. Thầy nghĩ là tích được luôn nhỉ, bởi vì là dân Việt Nam thì đa phần đều là hospitable, đều hiếu khách hết. It offers delicious seafood. Hải sản Hạ Long mà không ngon thì đâu ngon nữa. Đấy. There are various activities to suit tourists' different tastes. Có nhiều đa dạng hoạt động để suit, phù hợp với cái taste là cái khẩu vị của du khách. Này chắc chắn rồi. Hạ Long rất hay luôn. Vừa mới xây cả cái Sun World, vừa xây cả cái khu vui chơi kiểu là thủy cung, rồi là trò chơi mạo hiểm ấy, nói chung là rất nhiều thứ hay ho ở Hạ Long. The accommodation and services are of reasonable prices. Chỗ ở và dịch vụ giá phải chăng, thì cũng có chỗ giá phải chăng, cũng có chỗ giá đắt. Nói chung là tất cả mọi người, tất cả mọi loại ngân sách đều có thể phù hợp với cả Hạ Long. Ok, đó. Rồi, bây giờ mình sẽ đọc read the text quickly and what is it about. Đọc cái đoạn văn và xem là đoạn văn này thì cái tiêu đề hợp nhất là gì. A. Geographical features of Hạ Long Bay, là những đặc điểm địa lý của Hạ Long này. Job opportunities in Hạ Long City, các cơ hội nghề nghiệp ở thành phố Hạ Long. Và C là how Hạ Long Bay attracts tourists. Vịnh Hạ Long thu hút khách du lịch như thế nào. Cùng đọc nhé. Rồi, đầu tiên, Hạ Long Bay, located in Quảng Ninh Province, Vietnam, was recognized as a World Heritage Site by UNESCO in 1994. Ở đây mình có một vài từ mà chúng ta cần lưu ý này. Thứ nhất là từ locate. Located in có nghĩa là nằm tại hoặc là có vị trí tại này. Đấy, located in. Thứ hai là động từ recognize, gặp mấy lần rồi đúng không? Từ này có nghĩa là được công nhận, ghi nhận. Đấy, recognize. Tiếp theo là từ hết rồi nhỉ. Over the years, Hạ Long Bay has attracted numerous visitors. Attract là thu hút đúng không? Tính từ của nó là attractive. Đấy, vậy là trong những năm trở lại đây thì Hạ Long đã thu hút numerous. Numerous có nghĩa là rất nhiều. Numerous visitors là rất nhiều du khách who come to enjoy its breathtaking views. Breathtaking là kiểu tuyệt đẹp ấy, là mình kiểu choáng ngợp. Từ này nghĩa đen là gì?
breath là hơi thở đúng không? Đấy, hít thở. Và taking là lấy mất, tức là lấy mất hơi thở, tức là làm mình kiểu nín thở luôn, đẹp muốn ngừng thở luôn. Đấy, tức là breathtaking views là những cái cảnh quan mà đẹp muốn tắt thở luôn. Đấy. And experience other activities. Experience, đây là danh từ là kinh nghiệm, nhưng đây trong này là động từ nhá, có nghĩa là trải nghiệm. Đấy. Trải nghiệm những cái hoạt động khác, other activities. Tiếp nào. Hạ Long Bay is well known for its beautiful scenery. Well known, to be well known for thì bằng với cả famous for, nói chung là well known với cả famous là giống nhau, đều là nổi tiếng hết. Và scenery là cảnh quan. With its thousands of rocks and caves emerging out of the water. Ở đây là hàng nghìn cái mỏm đá này, và cave hang động, ai chả biết đúng không? Emerge là mọc ra hoặc là nhô ra khỏi cái mặt nước. Hạ Long Bay has won international recognition. Động từ recognize đúng không? Là ghi nhận, công nhận, thì recognition là sự ghi nhận, sự công nhận, tức là Hạ Long Bay ấy đã được gì nhỉ? Sự công nhận của toàn cầu. As visitors explore this magnificent place, there are always new surprises for them. Ở đây có từ explore là từ khám phá, dễ này. Một từ rất là hay là từ magnificent. Đấy, magnificent có nghĩa là kiểu tuyệt đẹp, tráng lệ, hùng vĩ. Đấy, magnificent. Vậy là cái Hạ Long mà nó cực đẹp luôn đấy, nó đẹp đến mức tắt thở luôn, mà đẹp kiểu hùng vĩ luôn, đẹp tuyệt vời luôn. Thì luôn luôn có new surprises, những cái bất ngờ mới cho du khách. Rồi, cruise tours. Cruise là gì? Cruise là chuyến dạo chơi ở trên biển. Thì những cái cruise tour tức là gì? Là những cái tour mà mình sẽ lên trên du thuyền và mình sẽ đi quanh cái vịnh Hạ Long. Are very popular in Hạ Long Bay. Popular, được ưa chuộng. There are different cruise itineraries, so tourists can visit many different caves. Ở đây có từ itineraries là lịch trình đi nhé, lịch trình chuyến đi. Đấy, tức là có rất nhiều cái lịch trình đi khác nhau. Đấy, cho nên là du khách có thể thăm được nhiều địa điểm, nhiều cái hang động khác nhau. And experience local culture and life on the water. Thus, a tour may last from several hours to a day. Thì một tour thì có thể last là kéo dài, một vài tiếng là cả ngày, or even a night on board. On board có nghĩa là trên tàu, trên thuyền, gọi là on board. Vậy là có thể là đi qua đêm ở trên tàu luôn. Đấy, tức là mình trên đấy mình qua đêm, đêm đấy mình ra mình ngắm sao ngắm trời, cho là ngủ một đêm trên du thuyền, xịn phết. Which gives the visitors a truly superb experience. Đây mới là danh từ này, đây mới là trải nghiệm này, kinh nghiệm này. Và superb có nghĩa là kiểu tuyệt vời, siêu việt. Truly superb experience là cái trải nghiệm thực sự tuyệt vời. Hạ Long Bay's cuisine presents another attraction for tourists. Cuisine. Nghe tên thì cùi nhưng nó là văn hóa ẩm thực đấy nhé. Đây là ẩm thực. Ẩm thực Hạ Long ấy thì là gì nhỉ? Lại có một cái attraction, sự thu hút nữa. Động từ là attract, danh từ là attraction cho du khách. It is famous for its fresh seafood such as crabs, prawns and sea clams. Ở đây là hải sản rất tươi, chắc chắn ở biển thì chả tươi đúng không? Như kiểu là cua ghẹ này, prawn là tôm này, tôm pandan, hoặc là sea clams là chai sò này. A trip to Hạ Long Bay is not complete without tasting the authentic local food served in many restaurants in the area. Authentic là kiểu thực tế, kiểu nói chung là ngon, thực tế, chuẩn men ấy. Authentic kiểu mà mấy bạn bán mỹ phẩm ấy hay bảo đây là hàng Âu nhá, không phải hàng fake đâu. Đấy, tức là authentic là thực tế, tức là local food là đồ ăn thực sự của địa phương này này. Đấy, được phục vụ ở nhiều restaurant in the area. Ok, đó, vậy là mình hiểu qua về bài này rồi đúng không? Tiếp theo, tourists can also do and see a lot in Hạ Long Bay at a reasonable price. Reason là lý do đúng không? Nhưng mà tính từ reasonable là hợp lý, nó hay dùng để nói về giá tiền đấy. Thì reasonable price là giá cả hợp lý. They can save money thanks to the availability of low-cost hotels and cruise tours. Thanks to có nghĩa là gì? Có nghĩa là nhờ vào.
Đây không phải cảm ơn đâu nhé, đây là thanks to, nhờ vào. Họ có thể tiết kiệm tiền nhờ vào những cái availability, sự có sẵn của gì nhỉ? Low cost hotels là khách sạn giá rẻ này, và cruise tours, low cost cruise tours là những cái chuyến du thuyền mà giá rẻ. For those with more abundant travel budget, there are also many options. Ở đây mình có từ budget. Budget là gì? Là ngân sách. Ngân sách tức là cái khoản tiền mình định sẵn để làm một việc gì đó. Giả sử như kiểu thầy đi Hạ Long mà thầy chỉ có khoảng tầm 2 triệu thôi thì lúc ấy gọi là gì nhỉ? Gọi là low budget. Low budget là ngân sách thấp, bởi vì tính cả tiền xăng xe rồi ăn ở kiểu nữa thì không làm gì mấy. Rồi khoảng tầm 5 triệu thì cái budget này là cũng tạm ổn, nói chung là cũng chơi được hết. Còn nếu như mà ai muốn đi du thuyền hạng sang hoặc là kiểu 5 sao ấy thì cần phải trên 10 triệu. Thì lúc đấy mới gọi là high budget hoặc là abundant travel budget. Abundant có nghĩa là kiểu cực kỳ thừa mứa, tức là cực kỳ nhiều tiền đấy, thừa tiền đấy. There are also many options. Options là cái lựa chọn, đúng không? They can enjoy the comfort and elegance of 5-star hotels. Comfort tính từ là comfortable ấy, nhớ không? Comfort là sự thoải mái. Mình có cái nước xả vải comfort ấy thì đáng tiếc là trên đài đọc sai, đọc là comfort. Cho nên rất nhiều người bị đọc nhầm từ này, nhưng từ này không đọc là comfort, đọc là comfort, comfort nhé. Và elegance là sự trang nhã, sự thanh lịch, đấy, tức là thoải mái này, thanh lịch của những khách sạn 5 sao. And luxury cruise ship, và những cái con tàu du thuyền rồi nhỉ, luxury, sang chảnh, sang trọng. The experiences of each visitor to Hạ Long Bay vary. Vary là khác nhau, tức là cái trải nghiệm của từng du khách đến Hạ Long Bay ấy thì khác nhau, tức là mỗi người một kiểu. Some may remember waking up to a beautiful sunrise among the rocks. Một vài người sẽ nhớ việc là gì? Waking up, thức dậy để ngắm đây nhỉ, cái bình minh tuyệt đẹp ở giữa những cái mỏm đá, là vào giữa những mỏm đá ấy. Mình ở đấy xong rồi mình ra đấy xong mình ngủ qua đêm ở đấy, để sáng dậy thì mình sẽ đón bình minh ở đấy. Rồi là among the rocks này, islets and cave. Rock là những cái mỏm đá, đúng không? Islets là những cái đảo nhỏ và cave là hang động. Others may never forget their cave dinner. Những người khác thì có thể không bao giờ quên được cái cave dinner, bữa ăn trong hang động. Or the breathtaking view from a mountain top overlooking the bay, hoặc là cái quang cảnh tuyệt đẹp từ mountain top, đỉnh núi. Overlook là nhìn ra phía cái bay, cái vịnh này. However, they will all be left with the unforgettable memories of their Hạ Long Bay tour. Unforgettable, đúng không? Không quên được. Nói chung là tất cả mọi người sẽ có trải nghiệm khác nhau, nhưng mà có một cái chung là gì? Là họ sẽ có cái kỷ niệm không bao giờ quên được. Unforgettable memories về cái chuyến đi, cái tour đến Vịnh Hạ Long. Ok, vậy thì câu này, quay lại câu hỏi thì hợp lý nhất đó là đáp án C, đúng không? How Hạ Long Bay attracts tourists. Đáp án là C các em nhé. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ tìm những cái từ ở trong bài đọc vừa rồi mà có nghĩa tương đương với, thứ nhất là very small islands, những cái đảo rất là nhỏ thì gọi là islet, và số nhiều là islets. Lưu ý thầy là cái island, hòn đảo và hòn đảo nhỏ, thì cái âm S này, cái chữ S này mình không đọc âm câm nhé. Không phải là Iceland mà là island, và đây là islet, không phải là isolate mà là islet nhé. Thứ hai, very exciting or impressive, rất là phấn khích và rất là ấn tượng, thì chính là breathtaking, đúng không? Breathtaking, tắt thở luôn, đúng không? Đẹp đến muốn ngừng thở. 3. A style or method of cooking, especially that of a particular country or region. Cái phương pháp, style là phong cách, hoặc là phương pháp nấu nướng, đặc biệt là của một cái quốc gia, một khu vực cụ thể thì chính là gì? Cuisine, ẩm thực. Extremely beautiful or impressive, cực kỳ đẹp mà lại còn ấn tượng nữa, chính là gì? Magnificent, đúng không? Magnificent. Đấy. Và cuối cùng, having more than enough, hơn cả đủ, chính là gì? Thừa, abundant. Đấy, abundant. Đó, vậy 5 từ này là 5 từ mình cần tìm. Ok. Tiếp theo, answer the questions, trả lời những câu hỏi này. Number 1. When was Hạ Long Bay recognized as a World Heritage Site? Năm nào nhỉ?
năm 1994 in 1994. Đấy, là được công nhận là di sản di sản thế giới. What can visitor do on a Hạ Long Bay cruise tour? Nhiều lắm luôn, trên một cái du thuyền nhiều lắm luôn. They can visit different caves and experience the local culture and life on the water. Đấy, là đi thăm hang động này, mỏm đá này, hoặc là trải nghiệm cái cuộc sống cũng như là văn hóa trên nước, trên biển, đúng không? Đấy, ăn uống gì đấy, ẩm thực, cuisine thì cũng là một loại culture mà. What type of food is Hạ Long Bay famous for? Nổi tiếng á? Seafood, đúng không? Seafood, chắc chắn là seafood rồi, đúng không? Fresh seafood này như kiểu là crabs, prawns với cả gì? Sea clams. Đấy là chuẩn nhất. Is it possible for people to visit Hạ Long Bay on a low budget? Why and why not? Low budget vẫn đi được, đúng không? Vẫn đi tốt. Bởi vì sao? Bởi vì Hạ Long Bay offers lots of things at a reasonable price. Đấy, có low budget hotel này, đúng không? Nếu mình không đủ tiền để ở khách sạn giá rẻ thì mình vẫn có một option nữa, đó là ở homestay. Ở homestay thì rẻ lắm, một đêm có khi 150 thôi. Nên là mình có thể ở được một cái homestay. Rồi là low budget hoặc là cheap cruise tour, những cái chuyến du thuyền giá rẻ. Tất nhiên là giá rẻ thì không biết là chất lượng như nào, nhưng mà nói chung là vẫn đi được tốt. What is available for people on a high budget? Ôi, nếu mà thừa tiền thì không nói rồi, đúng không? Dễ lắm là gì? Comfort and elegance, đây phải là cờ E nhé, thầy viết nhầm đấy nhá. Elegance, nhầm đấy. Là the comfort and elegance đấy, of 5-star hotels and luxury cruise ships. Và cuối cùng là what are some unforgettable experience mentioned? Những trải nghiệm khó quên đấy hả? Nhiều lắm luôn, đúng không? Nhất là gì? Wake up to the beautiful sunrise này. Rồi là enjoy the cave dinner này. Rồi là breathtaking view này, đúng không? Ở cái mountain top overlooking the bay. Đấy, cái này là có trong bài hết rồi nhá. Rồi, vậy là chúng ta xong cái phần đầu tiên là phần reading. Nhớ là khi mà cái phần thầy giải thích từng nghĩa và từ vựng ấy thì nhớ là tạm dừng video này, ghi từ mới hẳn hoi này, ghi loại từ, danh từ, tính từ, động từ hay trạng từ. Và sau khi học xong bài này thì quay lại tra phiên âm cho thầy nhá. Học thì nó phải nghiêm túc và phải ghi thật kỹ thì mình nhớ được lâu. Còn nếu không ấy, mình ghi mà mình không kỹ, mất công ghi sao lại quên. Phần thứ hai đó là phần speaking. Phần này chủ đề sẽ là Let's visit Huế. Vậy bây giờ thầy sẽ đưa chúng ta từ Vịnh Hạ Long ở miền Bắc Việt Nam, đúng không? Vèo phát về miền Trung luôn với Huế. Ở đây Huế thì có gì chơi nhỉ? Nhiều phết đấy. Nhất là Huế Imperial Citadel, đại nội hoặc là gì? Tử Cấm Thành Huế. Đấy. This is the main place to see in Huế. Nghĩa là nó main place, nó chỗ chính này. Đi Huế mà không vào thăm đại nội thì chưa phải là đi Huế, đúng không? A knowledgeable guide available to help you to learn about the citadel, its history and traditions. Mình nên có một cái gì nhỉ? Knowledgeable guide là một cái người hướng dẫn mà gì? Knowledgeable, hiểu biết. Đấy, để giúp mình biết về cái citadel này, cái cấm thành này, rồi là lịch sử và traditions là phong tục. Một điểm nữa mình có thể đến là cái Royal Tombs. Viết là tờ OMB nhưng đọc là tum nhé. Tombs, tờ UM, tum. Đấy, tum. Royal Tombs. Đấy. Thì bởi vì Huế là kinh thành lâu năm, đúng không? Thì có rất là nhiều lăng mộ ở đấy. Thứ nhất là Tomb of Tự Đức, lăng vua Tự Đức này. Built 13 years before the emperor's death. Tức là sau vua Tự Đức mất 13 năm ấy thì mới có cái lăng này. À đâu, trước cái nhà, tức là xây trước, đúng rồi. Hồi xưa thì các cái nhà vua, ông vua ấy thì là thường sẽ xây lăng cho mình trước khi chết. Thì nhưng mà chết cái là chỉ vào thôi. Set in the poetic scenery of a pine forest and a magnificent lake. Là ngồi, cái lăng này là được đặt ở chỗ nào? Quang cảnh rất là nên thơ, poetic đấy, của cái pine forest, rừng thông là một này, và cái hồ tuyệt đẹp. A strong impression on many tourists là cái impression, ấn tượng mạnh với rất nhiều các khách du lịch. Một lăng nữa là lăng vua Minh Mạng.
One of the most interesting royal tombs to visit in Huế. Một trong những cái lăng hoàng gia mà gì nhỉ? Thú vị nhất. Đấy, không biết lăng mộ, cái chỗ mộ này có gì thú vị nhỉ? Xem nào. Situated in Cầm Kê Hill. Thế là Cầm Kê, không biết có đúng không nhá? Bởi đây nó không có dấu, thầy không phải người Huế nên không biết là có phải là Cầm Kê không, hay là Cám Ke, hay là Cám Kể, nói chung là gì đó. Nói chung là thầy đọc tạo là Cầm Kê nhé. Bạn nào là người Huế hoặc là biết cái này thì đừng trách thầy nhá. About 12 km from the city center, là nó khoảng cách trung tâm thành phố 12 cây. On the west bank of the Hương River. Bank, ở đây bank không phải là ngân hàng nhé. Bank này có nghĩa là cái bờ sông. Vậy là ở bờ sông phía tây của sông Hương. Sông này chắc chắn đọc đúng nhá, sông Hương đúng không? Đấy, rồi. The Perfume River. Trong sách thì người ta còn phải là kiểu gì? Còn phải chú thích đây là Perfume River, là sông Hương này, như cả perfume là nước hoa ấy, là sông Hương là sông rất thơm ấy. Ok, tiếp nào. Lăng Vua Khải Định. A mix of Eastern and Western architecture, là sự pha trộn của kiến trúc phương Đông và phương Tây. Beautiful mosaic patterns inside, có những cái họa tiết mosaic ở bên trong rất đẹp. An amazing decoration on the walls, và cái trang trí trên tường thì đáng kinh ngạc, cực kỳ đẹp đấy. Rồi, tiếp theo Thiên Mụ Pagoda, chùa Thiên Mụ. Đây cũng là một điểm mà rất là đáng đi ở Huế. A pretty and well preserved pagoda, một ngôi chùa ấy không chỉ đẹp nhé, mà quan trọng là nó còn được well preserved, bảo tồn tốt. Đấy. Có rất nhiều nơi đẹp ở Việt Nam nhưng mà trải qua chiến tranh và trải qua rất là nhiều cái biến cố lịch sử thì đã bị phá hủy mất rồi. Probably Hué's most recognizable landmark. Khả năng đây là một trong những cái gì nhỉ? Recognizable landmark có nghĩa là cái điểm, cái nơi mà recognizable là dễ nhận ra nhất, là cái đặc trưng nhất của Huế ấy. Nhưng kiểu ở Hà Nội thì đặc trưng nhất là cái Văn Miếu Quốc Tử Giám này, là Hoàng Thành Thăng Long, là chùa Một Cột, đúng không? Đấy là những cái đặc điểm, là Hồ Hoàn Kiếm, đấy là những hoặc là cái tháp rùa, đấy là những cái đặc điểm đặc trưng của Hà Nội. Thì cái Thiên Mụ Pagoda này cũng là một đặc điểm đặc trưng nhất của Huế. A bell tower, một cái tháp chuông, and 7 tiered monuments in front of the pagoda, và một cái tượng đài 7 tầng, đúng không? Ở trước cái pagoda, trước cái chùa. Ok. Vậy tiếp theo là Quốc học High School, trường Quốc học Huế. Nó có gì hay? One of the oldest high schools in Vietnam with its beautiful ancient buildings. Một trong những cái trường cấp 3 mà lâu đời nhất ở Việt Nam với cái beautiful ancient buildings. Những cái tòa nhà ancient là tòa nhà cổ rất đẹp. Nói chung là khi mình học ở một ngôi trường mà nó cổ kính ấy, hoặc là mình vào một cái nơi cổ kính ấy, thì cảm giác nó rất là khác biệt, đúng không? Như kiểu ở Hà Nội thì có trường Chu Văn An ấy, nó nằm ở gần Hồ Tây mà nói chung là trong trường tuyệt đẹp luôn, bởi vì là nó kiến trúc từ thời Pháp, nó rất đẹp. One of the most prestigious high schools in the country. Một trong những cái trường gọi là kiểu trường rất là kiểu đỉnh ấy, là kiểu quý giá của cả nước này. The high school where President Hồ Chí Minh and many scholars study. Bác Hồ này và nhiều scholar là học giả khác cũng đã từng học ở đây. Và ở đây thì mình sẽ có gì nhỉ? The feeling of old time Vietnam when walking around the school. Mình sẽ có cảm giác về một cái Việt Nam thời xưa, old time Vietnam, khi mà mình đi xung quanh cái trường này. Thầy cũng đã có dịp vào Huế nhưng mà chưa được đi cái trường này, mới chỉ đi qua cái Imperial Citadel thôi. Nên là lần sau vào Huế nhất định thầy sẽ đi qua những cái chỗ này. Ok, bây giờ mình sẽ làm gì? Mình sẽ thảo luận với nhau xem là mình sẽ muốn đi đâu nhất ở Huế và sử dụng những cấu trúc sau đây. Đây là những cấu trúc gọi là câu đề nghị, dùng để suggestion. Đầu tiên nó là cấu trúc suggest cộng verb in, đúng chưa? Mình có thể nói là I suggest hoặc là I'd like to suggest. Đấy, I'd like to suggest cũng thế. Cấu trúc thứ hai là why don't we cộng verb nguyên thể. Cái why don't này là câu đề nghị nhé. Ví dụ như kiểu thầy nói là why don't we have dinner together, là ăn tối cùng nhau đi. Chứ không phải là nói là why don't we have dinner together, là tại sao mình lại không đi ăn tối, lại ngồi giải thích là bởi vì này bởi vì kia. Có ai hỏi lý do đâu mà bởi vì, đúng không? Đây là câu đề nghị, không phải câu lý do. Đấy, cho nên là why don't có nghĩa là gì? Có nghĩa là đề nghị nhá, bằng với suggest thôi.
Let's thì quá quen đúng không? Đấy. What about và how about cộng hợp in cũng là cấu trúc câu đề nghị. Được chưa? Tiếp theo, would be useful as it's, because it's, since it's. Đấy là những cái câu nói về gì nhỉ? Lý do. It is, because it is, since it is. Đấy. Because rồi as rồi since đều có nghĩa là bởi vì. Nữa là what do you think about? Bạn nghĩ gì vậy? Đây cũng là câu đề nghị thôi, kiểu là what do you think about visiting Huế? Đấy. Và wouldn't it be better to là cũng là câu đề nghị thôi, là mình nên làm gì thôi, đúng chưa? Đấy, wouldn't it be better to. Đấy, ok chưa? Rồi. Ok. Ok. Bây giờ mình sẽ áp dụng những cấu trúc này vào một bài nói mẫu nhé. Sau rồi các em tự hai người một nhóm, hoặc là mình tự bắt cặp với bạn mình để tập nói cái này nhá. Nào, student A này. Well, there are lots of things to see in Huế, but we'll only have a day there. Which attraction do you think we should visit? Đấy, mỗi ngày đi đâu bây giờ? Đây, why don't we visit the royal tombs? Hay là đi thăm, đi lăng vua đi. It'll be useful because we can get more information for our history assignment. Đây này, đúng không? It would be useful because, đấy, khá là hữu ích bởi vì chúng ta cần gì nhỉ? Thông tin cho cái bài tập lịch sử. Well, I'm not really interested in the royal tombs and I've already finished my history assignment. Xem lăng này có gì hay mà tao làm xong bài tập rồi. Why don't we see the imperial citadel first? Well, then we'll have more time for the second attraction. Đi thăm cái gì nhỉ? Từ cấm thành trước đi, lúc đấy thì có thời gian để đi những cái khác. That's a good idea. Then we'll still have a couple of hours left. What do you think about visiting Quốc học High School? Đây này. What do you think about Quốc Anh? Đúng chưa? Sounds interesting. I really want to see one of the most beautiful school buildings in Vietnam. I also agree with your first suggestions. Let's see the citadel first. Wait. Hope we can have a nice time in Huế. Bài này rất là dễ đúng không? Nói chuyện rất là dễ thôi. Viết ra dễ nhưng mà khi mình nói thì mình sẽ bị vấp cái này, vấp cái kia thì ngồi nghĩ không ra. Cho nên là 2 người, 3 người vẫn nên bắt cặp để tập nói với nhau. Hoặc ai mà bấn quá mà không có điều kiện tập nói với bạn thì rất đơn giản là gì? Mình cầm cái phone lên này và chúng ta sẽ gì? Ghi âm và tự nói. Thứ nhất là thầy sẽ làm như nào? Thầy sẽ ghi âm là student A vào đây nói xong cái này, dừng khoảng 10 giây lại nói cái này, dừng khoảng 10 giây, sau rồi thầy bật lên, bật đến khi mà nó nói xong cái này xong ấy thì thầy có 10 giây đúng không, thì thầy sẽ nói cái này, thầy sẽ giả vờ là gì, một mình nói 2 vai luôn. Đấy, nên là cũng một cái rất là hay để mình luyện tập được. Nói chung là với bây giờ với công nghệ mình có thể làm rất là nhiều thứ. Ok, vậy là các em thân mến, hôm nay mình đã học xong một bài nữa rồi. Thank you for watching and I'll see you in the next videos. Bye.